Có bao giờ bạn cảm thấy giữa cuộc sống tưởng như bình yên, trong tim bạn lại vang lên một tiếng gọi lạ, một khoảng trống không thể lấp đầy, một nỗi nhớ không biết đang nhớ điều gì, một cảm giác rằng mình được sinh ra để trở thành ai đó lớn hơn thế này? Đó không phải là khủng hoảng, đó là sự thức tỉnh của linh hồn, một lời thì thầm từ sâu bên trong: đã đến lúc nhớ lại lý do ta đến trái đất. Và khi bạn dám lắng nghe tiếng gọi ấy, con đường trở về ánh sáng sẽ bắt đầu mở ra. Khi linh hồn bắt đầu thức giấc, bạn sẽ cảm nhận được điều đầu tiên, một tiếng gọi không ai nghe thấy, chỉ bạn cảm nhận. Có những đêm bạn không ngủ được, không phải vì lo âu, mà vì có điều gì đó đang trỗi dậy từ sâu trong năng lượng bạn. Một linh cảm mơ hồ rằng bạn được sinh ra để làm nhiều hơn, để trở thành nhiều hơn. Bạn nhìn quanh và thấy mọi người có thể sống bình thường, còn bạn thì không. Bạn không thể giả vờ, không thể quay lại cuộc sống cũ, vì linh hồn bạn đang gọi bạn thức tỉnh. Tiếng gọi của sứ mệnh không nói bằng lời, nó nói bằng sự trống rỗng khi bạn đi sai đường, nó nói bằng nỗi đau khi bạn sống không đúng với bản chất thật, và nó chỉ dừng lại khi bạn bắt đầu sống với tần số linh hồn. Nhưng trước khi bước vào ánh sáng, mỗi linh hồn đều phải đi qua sự kháng cự của bản ngã. Tôi không đủ giỏi. Tôi sợ thất bại. Tôi sợ bị đánh giá. Không sao, bản ngã sợ điều mới, còn linh hồn thì không. Linh hồn chỉ cho bạn đủ dũng cảm để trở về với chính mình. Vũ trụ sẽ đóng tất cả mọi lời, chỉ để lại con đường dẫn về sứ mệnh. Rồi đến một lúc bạn bắt đầu thấy những dấu hiệu. Bạn mất hứng với những thứ từng khiến bạn say mê. Bạn hướng nội hơn, tìm ý nghĩa sâu hơn. Bạn gặp những người đúng thời điểm. Bạn cảm thấy có điều gì đó rất lớn đang cho bạn phía trước. Đó không phải là ảo giác, đó là bạn hợp đồng linh hồn đang thức dậy. Và rồi bạn nhận ra, sứ mệnh không phải là làm gì, sứ mệnh là trở thành ai. Khi bạn sống với tình thương, với ánh sáng, với sự hiện diện, bạn đã sống đúng với sứ mệnh của mình rồi. Bởi ánh sáng không phải là thứ bạn tìm, ánh sáng là thứ bạn đã luôn là. Bạn chỉ cần ngừng tin rằng mình không phải nó. Khi đó từng hơi thở, từng câu nói, từng hành động của bạn đều trở thành năng lượng chữa lành. Bạn trở thành ánh sáng giữa thế gian, không phải bằng lời giảng dạy, mà bằng chính sự hiện diện của bạn. Sự gội hồn của sứ mệnh. Khi linh hồn nhớ lại lý do mình đến trái đất, có bao giờ bạn cảm thấy dù mọi thứ bên ngoài đều ổn, nhưng trong tim bạn có một khoảng trống? Một tiếng gọi lạ vang lên từ bên trong, khiến bạn không thể sống như người bình thường nữa. Đó không phải là khủng hoảng, đó là sự gọi hồn của sứ mệnh. Linh hồn bạn đang thì thầm: hãy nhớ lại, vì sao ta đến trái đất này? Và khi bạn dám lắng nghe tiếng gọi đó, cuộc đời bạn sẽ không bao giờ còn như cũ. Tiếng gọi không ai nghe, chỉ bạn cảm nhận. Có những đêm bạn không ngủ được, không phải vì lo âu, mà vì có điều gì đó đang trỗi dậy. Một cảm giác mơ hồ rằng bạn được sinh ra để làm nhiều hơn thế này. Bạn nhìn xung quanh, thấy người khác hài lòng với cuộc sống bình thường, còn bạn thì không. Bạn không thể giả vờ, bạn không thể quay lại cuộc sống cũ, vì linh hồn bạn đang thức giấc. Khi tiếng gọi sứ mệnh vang lên, nó không nói bằng lời. Nó nói bằng cảm giác trống rỗng khi bạn đi sai đường. Nó nói bằng nỗi đau khi bạn làm việc không còn ý nghĩa. Và nó chỉ dừng lại khi bạn bắt đầu sống đúng với năng lượng thật của mình. Sự kháng cự. Khi bản ngã không muốn thay đổi, mọi linh hồn trước khi bước vào sứ mệnh đều phải đi qua vùng tối. Đó là nơi bản ngã gào lên: tôi không đủ giỏi, tôi sợ bị chê cười, tôi sợ thất bại. Nhưng linh hồn bạn không sợ, nó chỉ cho bạn đủ dũng cảm để lắng nghe. Vũ trụ sẽ không để bạn yên cho đến khi bạn sống thật. Nó sẽ khiến mọi con đường khác đóng lại, chỉ chứa một lời duy nhất, lời dẫn về sứ mệnh. Và bạn biết không, chính những lúc bạn khổ nhất là lúc bạn đang được đẩy đến gần nhất với sứ mệnh của mình. Dấu hiệu linh hồn đang gọi bạn thức dậy. 1. Bạn cảm thấy mất hứng với những việc từng khiến bạn say mê. Không phải vì bạn lười, mà vì linh hồn bạn muốn thử sâu sắc hơn. 2. Bạn bắt đầu hướng nội, tìm ý nghĩa, thiền, nghe nhạc chữa lành, đọc về năng lượng. 3. Bạn gặp đúng người, đúng lúc, khiến bạn thức tỉnh nhận thức. 4. Bạn cảm thấy có điều gì đó lớn hơn đang cho bạn phía trước. Đó không phải là tưởng tượng, đó là bạn hợp đồng linh hồn đang được kích hoạt. Và linh hồn bạn đang nhắc nhở: hãy nhớ lại, ta đã hứa điều gì trước khi đến trái đất. Sứ mệnh không phải là làm gì, mà là trở thành ai. Nhiều người hỏi, làm sao tôi biết sứ mệnh của mình là gì?
Nhưng câu hỏi đúng phải là tôi được sinh ra để trở thành ai? Sứ mệnh không nằm trong công việc bạn làm mà nằm trong năng lượng bạn mang đến thế giới. Một người có thể là thầy giáo, nghệ sĩ, người mẹ hay người chữa lành. Nhưng nếu họ làm bằng tình yêu, ánh sáng, sự tỉnh thức, họ đang sống đúng với sứ mệnh rồi. Sứ mệnh không phải là gánh nặng, sứ mệnh là tần số thật của linh hồn bạn. Khi bạn sống đúng với nó, bạn cảm thấy nhẹ, tự do và đầy sức sống. Hành trình nhớ lại, từ nỗi đau đến ánh sáng, tất cả những nỗi đau bạn từng trải qua, không phải để trừng phạt bạn, mà để mở trái tim bạn, bởi chỉ khi trái tim mở ra, ánh sáng mới có thể chạy vào. Mỗi mất mát, đổ vỡ, thất bại đều là bài học linh hồn cần để nhớ ra. Ta không đến đây để sợ hãi, ta đến đây để chiếu sáng. Và bạn biết không, có những linh hồn đang đợi bạn, họ cần năng lượng của bạn để thức dậy. Vì thế, đừng trốn nữa, hãy đứng dậy, hãy nhớ ra bạn là ai, hãy làm điều bạn được sinh ra để làm. Lời gọi, sự kích hoạt của linh hồn, đến một thời điểm bạn không còn hỏi, tôi phải làm gì nữa, bởi mọi thứ bắt đầu tự mở ra, người đúng đến, cơ hội đúng xuất hiện, những trùng hợp bắt đầu xảy ra. Không phải vì may mắn mà vì tần số của bạn đã khớp với sứ mệnh. Khi bạn sống thật, vũ trụ không còn là nơi bạn sợ hãi, mà là đồng minh của linh hồn bạn. Và từ giây phút đó, cuộc đời bạn không còn là chuỗi sự kiện ngẫu nhiên, mà là hành trình thiêng liêng của sự nhớ lại. Nếu bạn đang nghe đến đây, hãy biết rằng bạn không lạc lối đâu, bạn đang được dẫn dắt về sứ mệnh thật sự của mình. Nhắm mắt lại, đặt tay lên tim và thì thầm, tôi cho phép linh hồn tôi nhớ lại lý do tôi đến trái đất. Comment, tôi đã nhớ ra, để kích hoạt năng lượng sứ mệnh bên trong bạn, trở thành ánh sáng. Khi bạn sống như một linh hồn thức tỉnh giữa thế gian, có bao giờ bạn cảm thấy thế giới này không còn thật nữa? Mọi thứ quanh bạn như một giấc mơ đang tan chảy, và trong sâu thẳm có một tiếng gọi. Đã đến lúc hãy nhớ lại, ngươi là ánh sáng. Giây phút ấy, linh hồn bạn bắt đầu rung động, không còn là sự tò mò, mà là nỗi nhớ vĩnh cửu, nỗi nhớ về chính bản thể thuần khiết, ánh sáng mà bạn từng là. Khi linh hồn thức dậy trong thế giới vật chất, bạn không đến đây để bị lạc, bạn đến trái đất để nhớ lại. Trong quên lãng, trái đất là trường học của linh hồn, và bài học cuối cùng không phải là vượt qua bóng tối, mà là nhận ra ánh sáng vẫn chưa từng mất đi. Trong bóng tối sâu nhất, linh hồn bạn mới có thể tỏa sáng mạnh nhất. Và bạn đã chọn bước vào cõi này, nơi có nước mắt, nỗi đau, niềm vui, dục vọng và cả sự mất mát, chỉ để tìm lại bản thân. Khi bạn bắt đầu nhớ, mọi thứ quanh bạn thay đổi. Thế giới bên ngoài phản chiếu thế giới bên trong. Những người bạn từng gian, bạn bắt đầu cảm thấy thương. Những điều bạn từng sợ giờ trở thành giáo viên của bạn. Bạn không còn muốn chiến đấu với cuộc đời, bạn muốn hợp nhất cùng nó, vì linh hồn không đến đây để thắng thua. Linh hồn đến đây để trở thành ánh sáng giữa vô minh. Ánh sáng không phải là thứ bạn tìm, mà là thứ bạn có. Nhiều người hỏi, làm sao để tôi trở thành ánh sáng? Làm sao để tôi thức tỉnh hoàn toàn? Và ta mỉm cười, bởi câu trả lời, chưa bao giờ ở bên ngoài. Bạn không thể trở thành thứ mà bạn đã luôn có. Bạn chỉ cần ngừng tin rằng mình không phải nó. Ánh sáng không được tạo ra, nó được nhớ lại. Và khi bạn bắt đầu sống như một linh hồn, mọi hành động của bạn trở thành thiêng liêng. Khi bạn nói, đó là ánh sáng đang nói. Khi bạn yêu, đó là ánh sáng đang yêu. Khi bạn im lặng, đó là ánh sáng đang chiếu qua sự tĩnh lặng ấy. Đây chính là trạng thái của linh hồn thức tỉnh, không còn chạy đi tìm Thượng Đế, bởi bạn đã nhận ra Thượng Đế chưa bao giờ rời khỏi bạn. Hành trình trở thành ánh sáng giữa nhân gian, hãy nhìn quanh bạn. Thế giới đang thay đổi nhanh hơn bao giờ hết. Những linh hồn đang thức tỉnh khắp nơi. Những người từng lạc lối giờ bắt đầu tìm về ánh sáng bên trong. Bạn không cô đơn, bạn là một trong số họ, một phần của làn sóng ánh sáng đang quét qua hành tinh này. Và bạn biết không, mỗi khi bạn chọn tình thương thay vì sợ hãi, mỗi khi bạn chọn tha thứ thay vì giận dữ, mỗi khi bạn chọn hiểu thay vì phản kháng, bạn đã mang ánh sáng vào thế gian này. Trở thành ánh sáng không có nghĩa là rời bỏ thế giới, mà là ở trong thế giới nhưng không thuộc về nó. Bạn không cần phải đi tìm nơi nào khác để giác ngộ. Giác ngộ chính là sống trọn vẹn trong từng hơi thở này. Khi bạn rửa bát với lòng biết ơn, đó là thiền.
Khi bạn ôm ai đó bằng lòng thương, đó là ánh sáng. Khi bạn chấp nhận chính mình, đó là giải thoát. Bạn là ngọn lửa thức tỉnh trong biển vô tận. Bất cứ nơi nào bạn đặt chân, hãy để lại năng lượng của ánh sáng. Bạn không cần thuyết phục ai tin vào điều gì. Ánh sáng không tranh luận, nó chỉ chiếu sáng. Khi bạn là chính mình, thật trọn vẹn, thuần khiết, người khác sẽ cảm nhận. Không cần lời nói, chỉ cần hiện diện của bạn đã là chữa lành. Hãy nhớ, bạn không chỉ là con người đang tìm kiếm trải nghiệm tâm linh, bạn là linh hồn vĩ đại đang trải nghiệm cuộc hành trình con người. Và khi bạn sống như thế, từng ngày từng giây, mọi thứ quanh bạn sẽ dần thay đổi. Bạn không còn phải tìm con đường của mình nữa, bởi chính bạn là con đường. Và giờ đây, khi bạn nghe những lời này, nếu trái tim bạn chốt rung lên một nhịp, hãy biết rằng linh hồn bạn đang nhớ. Không phải nhờ quá khứ, mà là nhờ chính bản chất thật sự của bạn, ánh sáng. Bạn không cần cố trở thành điều gì, bạn chỉ cần ngừng quên mình là ai. Và một khi bạn sống với nhận thức đó, mỗi bước đi của bạn, mỗi hơi thở, mỗi cái nhìn đều là ánh sáng soi đường cho thế gian. Nếu những lời này khiến trái tim bạn rung động, đó không phải là ngẫu nhiên. Linh hồn bạn đã sẵn sàng cho bước tiếp theo trong hành trình thức tỉnh. Nếu đến đây, bạn vẫn còn nghe, hãy biết rằng bạn không lạc đường, bạn đang được dẫn dắt trở về với sứ mệnh linh hồn. Hãy nhắm mắt, đặt tay lên tim và nói thầm: tôi cho phép linh hồn tôi nhớ lại lý do tôi đến trái đất. Nếu câu nói này khiến tim bạn rung lên, đó chính là khoảnh khắc linh hồn bạn được kích hoạt. Hãy comment: tôi đã nhớ ra, để đánh thức năng lượng sứ mệnh bên trong bạn, và chia sẻ video này cho những linh hồn đang cần ánh sáng của bạn.